Kết thúc hàng số 15, Ni không móc mũi chược kết hàng nha, mà để Ni sử dụng kim. Cái chỗ này này mình nhồi cho nó dịp dịp thôi nha. Cái chỗ bàn chân này mình để cho nó dịp dịp nha. Mũi móc đầu tiên của hàng số 15. Vòng chỉ nè, phía sau của mũi móc cuối cùng của hàng số 15. Cái cạnh phía sau của mũi cuối cùng của hàng số 15 nha. Xong rồi cái chỉ này thì mình giấu vào trong. Cái chỗ này là mình nhồi bông cho nó dẹp thôi nha. Này, Ni đã móc xong hàng số 10. Bây giờ qua hàng số 11 thì mình móc thêm cái len màu đen vào. Để bắt đầu hàng số 11 thì bắt đầu hàng số 11 là mình thay len màu đen. Thì bởi vì mũi đầu tiên của hàng số 11 là len màu đen, Ni gỡ cái mũi trượt của hàng số 10 ra nha. Và Ni sẽ móc lại mũi trượt của hàng số 10 này bằng len màu đen. Đây là mũi cuối cùng của hàng số 10 nha. Đây là mũi cuối cùng của hàng số 10. Kéo hết sợi len màu trắng luôn. Và Ni sẽ móc mũi trượt của hàng số 10 này bằng len màu đen. Hàng số 11 này, để bắt đầu hàng số 11 mình móc lên một mũi xích. Mũi đầu tiên là một mũi giảm. Một giảm nè. Và mũi thứ hai cũng là một mũi giảm. 2. Đây đã có 2 mũi móc giảm. Tiếp theo là mình có một mũi móc đơn. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu nha. Một mũi móc đơn và tiếp theo là một mũi móc tăng. Mình đổi qua len màu trắng. Mũi móc tiếp theo là len màu trắng cho nên đi đổi qua len màu trắng. Tiếp theo mình cũng có một mũi móc tăng. Một mũi móc đơn. Và 2 mũi móc giảm. Ni kéo theo sợi len màu đen qua để chuẩn bị đổi màu. Một giảm. 2. Ni đã móc xong hàng số 11. Để kết thúc hàng số 11, mình cũng móc một mũi móc trượt vào mũi đầu tiên của hàng số 11.
Bắt đầu hàng số 12 là len màu đen, cho nên mình cũng móc mũi chược của hàng số 11 bằng len màu đen. Và đây là mũi chược của hàng số 11. Hàng số 12, để bắt đầu hàng số 12 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Và các bạn cứ móc tiếp tục giống như vậy nha, theo công thức nha. Mũi đầu tiên là một mũi đơn, mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi móc đơn, và tiếp theo là có một cụm, một đơn và một tăng lặp lại 2 lần. Một mũi móc đơn nè, một mũi móc tăng, và tiếp theo là cũng một mũi móc đơn, một mũi móc tăng, đi kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Tiếp theo mình có một cụm, một tăng một đơn được lặp lại 2 lần. Một mũi móc tăng nè, một mũi móc đơn, và lặp lại một lần nữa. Một mũi móc tăng, một mũi móc đơn, đi kéo theo sợi len màu đen qua để chuẩn bị đổi màu. Và cuối cùng là một mũi móc đơn, mi cũng đổi qua len màu đen để bắt đầu hàng số 13. Kết thúc hàng số 12 mình cũng móc một mũi móc chực nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Tiếp theo các bạn cứ làm theo công thức đi để trên màn hình nha. Một mũi giãn, hai mũi đơn, 1 2 3 mũi móc tăng, 1 2, đi kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Ba mũi tăng, tiếp theo cũng có 3 mũi móc tăng. 1 2 mũi đơn, đi kéo theo sợi len màu trắng qua, màu đen qua để chuẩn bị đổi màu. Và một mũi giãn, mình cũng đổi qua len màu đen để chuẩn bị cho hàng số 14. Để kết thúc hàng 13 cũng móc một mũi móc chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 14 cho đến hàng số 18 mỗi hàng có 18 mũi móc đơn. Để bắt đầu mình cũng móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mình có 9 mũi móc đơn màu đen. 1 2 4 5 6 7, đi kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. 8 9, đổi qua len màu trắng. 9 mũi móc đơn màu đen và 9 mũi móc đơn màu trắng.
Đi kéo theo sợi len màu đen qua để chuẩn bị đổi màu. 8 9 mũi cuối cùng này Ni cũng đổi qua len màu đen để chuẩn bị hàng mới. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Các bạn lặp lại cho đến hàng số 18 nha. Mũi móc đầu tiên của hàng nha. Cạnh sau mũi móc cuối cùng của hàng. Và mình cũng giấu cái sợi len ngắn này đi. Đầu tiên mình sử dụng len màu trắng nha. Hàng thứ nhất đầu tiên mình có 18 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Mũi móc đầu tiên của hàng thứ nhất mình đâm kim vào mũi xích thứ hai. Mũi xích thứ nhất mình bỏ qua, đâm kim vào mũi xích thứ hai. Móc một mũi móc đơn. Mũi bên cạnh cũng là một mũi móc đơn, mình có 16 mũi móc đơn liên tiếp. 2 3 4 5 Ni đã móc xong 16 mũi móc đơn. Ở cái cạnh này mình có 3 mũi móc đơn cùng một chân móc. Một 2 3
Ở các cạnh đối diện này, các cạnh này này, mình có 15 mũi móc đơn và một mũi móc tăng. Một, hai, ba, bốn, năm, chín, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Đây đã móc xong 15 mũi móc đơn. Ở cái cạnh cuối cùng này mình có một mũi móc tăng. Kết thúc hàng số 1, mình móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Kéo căng cái sợi len này thì cái mũi chược của mình nó sẽ nhỏ. Xong hàng thứ nhất. Để bắt đầu hàng số 2, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Ni sử dụng cái sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi móc đầu tiên mình đâm kim vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi tăng. Và tiếp theo là mình có 15 mũi móc đơn tiếp theo. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Đây đã móc xong 15 mũi móc đơn. Tiếp theo là mình có 3 mũi móc tăng. Và tiếp theo có 15 mũi móc đơn. Và 2 mũi móc tăng.
Kết thúc hàng số 2, móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Xong hàng số 2, hàng số 3. Để bắt đầu hàng số 3 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Để bắt đầu hàng số 3 mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi móc đầu tiên mình cũng đâm kim vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi tăng. Mũi móc bên cạnh cũng là một mũi tăng. Mình đã có 2 mũi tăng. Và tiếp theo là có 15 mũi móc đơn. Tiếp theo mình có một cụm 1 mũi móc đơn và 1 mũi móc tăng được lặp lại 3 lần. Một đơn nè. Một tăng nè. Một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. Một đơn nè. Một tăng nè. Một đơn nè. Một tăng. Và tiếp theo mình có 15 mũi móc đơn. Tiếp theo mình có 4 mũi móc tăng. Để kết thúc hàng số 3, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Bắt đầu hàng số 4 thì mình sẽ gắn 4 cái chân vào. Để bắt đầu hàng số 4 mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi móc đơn. Và 5 cái chân kế tiếp này, 5 cái mũi móc kế tiếp này. Thì mình sẽ gắn một cái chân trước vào. Đầu tiên mình sẽ gắn cái chân này. Đây là chân số 1 nè. 2 3 4. Đầu tiên mình sẽ gắn cái chân này vào. Đây là chân số 1. Chân này nè. Mình sẽ móc 5 mũi móc đơn ở đây.
3, 4, 5. Tiếp theo mình sẽ móc 10 mũi móc đơn ở phần bụng này. Và tiếp theo mình sẽ gắn cái chân số 2 vào. Cái chân số 2 sẽ làm một cái chân phía sau nha. Cái chân số 2 đây. Gắn cái chân này. Mình sẽ gắn 6 mũi móc đơn ở đây. Một, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo là mình có 4 mũi móc đơn ở phần bụng. 1, 2, 4. Tiếp theo mình sẽ gắn một cái chân số 3 vào, là một cái chân sau này. Chân số 3 là chân này nè. Mình sẽ gắn 6 mũi móc đơn ở đây. Một, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo là mình có 10 mũi móc đơn ở đây.
1, 'và mình sẽ gắn cái chân số 4 vào. Mình sẽ móc 5 mũi móc đơn ở đây. Một, 2, 3, 4, 5. Tiếp theo mình có 4 mũi móc đơn ở phần này. 1, 2, 3, 4. Để kết thúc hàng số 4, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi móc đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 5, mình móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi móc đầu tiên mình đâm kim vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi móc đơn ở các mũi còn lại ở cái chân số 1 này. Mình vẫn còn 7 mũi ở đây. Bây giờ mình sẽ móc một mũi móc tăng và một cụm một đơn, một tăng một đơn lặp lại 2 lần ở các mũi móc ở cái còn lại ở cái chân số 1 này nha. Tiếp theo là mình móc một mũi móc tăng ở trên cái chân này. Mũi móc tiếp theo thì mình sẽ móc bằng len màu đen. Tiếp theo là mình sẽ móc một cụm một đơn, một tăng một đơn lặp lại 2 lần. Một mũi móc đơn nè. Một mũi móc tăng. Một mũi móc đơn và mình sẽ lặp lại thêm một lần nữa. Một mũi móc đơn. Một mũi móc tăng. Và một mũi móc đơn. Tiếp theo mình sẽ có 10 mũi móc ở đây.
1, 6, 7, 8, 9, 10. Ở các mũi móc còn lại ở cái chân số 2 này mình vẫn còn 12 mũi. Bây giờ mình sẽ móc 12 mũi móc đơn ở đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tiếp theo mình có 4 mũi móc đơn ở phần bụng. 1, 2, 3, 4. Và ở trên cái chân số 3 này mình vẫn còn 12 mũi móc đơn ở đây. Bây giờ mình sẽ móc 12 mũi móc đơn ở phần chân số 3 này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Và tiếp theo mình có 10 mũi móc đơn ở đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ở cái phần chân số 4 này mình vẫn còn 7 mũi móc đơn. Bây giờ mình sẽ móc cụm 1 mũi móc đơn, 1 mũi tăng, 1 mũi đơn lặp lại 2 lần và 1 mũi móc tăng lên màu trắng. 1 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng. 1 mũi đơn. Lặp lại một lần nữa. 1 mũi đơn. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu nha. 1 mũi móc tăng. 1 mũi móc đơn. Mũi tiếp theo là mũi tăng màu trắng nên Ni đổi qua len màu trắng và 1 mũi tăng lên màu trắng. Tiếp theo mình có 4 mũi móc đơn ở đây. 1, 2, 3,
4. Để kết thúc hàng số 5, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi móc đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng số 6, mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi móc đầu tiên mình cũng đâm kim vào cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược. Móc một mũi móc đơn. Mình có 3 mũi móc đơn màu trắng liên tiếp. Ni đã có một mũi rồi nè. Bây giờ móc mũi móc đơn thứ hai, Ni kéo theo sợi len màu đen qua để chuẩn bị lát nữa mình đổi màu. 2, 3. Ni đã có 3 mũi móc đơn màu trắng. Và tiếp theo mình có 64 mũi móc đơn màu đen và 6 mũi móc đơn màu trắng. Các bạn cứ làm tiếp tục như công thức Ni để trên màn hình nha. Xong hàng số 12, mình để cái mũi len ở đây nha, mình không có cắt len nha, để lát nữa mình còn móc tiếp phần cổ. Bây giờ mình sử dụng cái sợi len màu đen này. Đâm kim vào đúng cái mũi móc màu đen nha. Này, mũi móc đầu tiên này. Giáp danh với lại mũi màu trắng nè. Đâm kim vào cái mũi móc màu đen này nha, gần sát với mũi màu trắng nè. Mình kéo sợi len qua và móc lên 10 mũi xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Đâm kim vào đúng cái mũi móc màu đen. Mình sẽ móc từ đây nha. Móc liên tiếp tới sợi dây xích này nè. 35 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mũi móc đơn thứ 35 mình móc đúng vào cái mũi mà mình móc sợi dây xích nha. 35. Và từ đây tới đây nè, mình sẽ móc 10 mũi móc đơn ở trên cái sợi dây xích này. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bây giờ tiếp tục mình móc hàng số 14. Hàng số 14 thì mũi đầu tiên nó sẽ nằm ở đây nha. Cái mũi đầu tiên nó sẽ nằm ở đây. Mình sẽ sử dụng sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 14 mình có một cụm 3 mũi móc đơn và một mũi móc giảm lặp lại 9 lần. Một nè, 2, 3 và một mũi móc giảm. Cái cụm 3 đơn và một giảm này được lặp lại 9 lần. Đây có một lần rồi và đây sẽ lặp lại thêm 8 lần nữa. Mình sẽ móc theo các mũi móc đây nha. Mình có một mũi móc đơn nè, 2 mũi móc đơn và một mũi giảm. 2 mũi đơn và một mũi móc giảm này cũng lặp lại 9 lần. Đây có một lần rồi và đây sẽ lặp lại thêm 8 lần nữa. Tiếp tục mình móc hàng số 16. Hàng số 16 mình có một mũi móc đơn và một mũi móc giảm. Được lặp lại 9 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 8 lần nữa. Hàng số 17 mình có 9 mũi móc giảm. Mình móc mũi giảm á, mình kéo căng cái sợi len á để cái mũi giảm của mình nó nhỏ nha.
Bây giờ mình sẽ móc tiếp cái phần cổ này nha. Từ đây tới đây nè, cái chỗ mà len màu trắng này mình sẽ móc 6 mũi móc đơn len màu trắng. Ở ngay cái góc này mình có một mũi móc đơn, ở trên đây có 10 mũi móc đơn, và từ cái màu trắng này là 9 mũi móc đơn. Bây giờ cái phần cổ này mình sẽ đếm lại hàng số 1 nha. Để bắt đầu hàng số 1, móc một mũi xích nhỏ xíu. Một nè, 2, 3, 4, 5, 6. Tới đây là 6 mũi móc đơn nha. Ngay cái góc này nè, mình sẽ móc một mũi móc đơn. Và đây là cái sợi dây xích mà vừa nãy mình móc 10 mũi móc xích á. Bây giờ mình sẽ móc 10 mũi móc đơn ở đây. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chín mũi móc đơn ở đây. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kết thúc hàng mình cũng móc một mũi móc trượt nhỏ xíu là mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 2, số 3 mỗi hàng có 26 mũi móc đơn. Kết thúc hàng số 3, Ni không móc mũi trượt ở đây nha. Ni sẽ sử dụng kim mình để một sợi dây dài để lát nữa mình khâu vào phần đầu nha. Mũi đầu tiên của hàng. Cạnh sau mũi cuối cùng của hàng. Mình cần có một mảnh len để mình đậy lên cái phần cổ này nè. Ni đã móc xong 3 hàng rồi và bây giờ qua hàng số 4.
Để bắt đầu hàng số 4 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu và mình lật mặt lại. Hàng số 4 này thì mình móc cạnh phía sau nha. Cái mũi móc này nó có hai cạnh, cạnh trước và cạnh phía sau nè. Đối với hàng số 4 thì mình chỉ móc vào cạnh phía sau thôi nha. Mình nhớ là lật mặt lại nha, mình móc cái mặt trái này nè. Mình có một cụm 7 mũi móc đơn và một mũi móc giảm được lặp lại 3 lần. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy. 7 mũi móc đơn và một mũi móc giảm. Được lặp lại 3 lần, Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. Mũi đầu tiên của hàng, cạnh sau mũi cuối cùng của hàng. Ở hàng số 4 mình móc cạnh phía sau rồi thì vẫn còn cạnh phía trước nè. Mình sẽ sử dụng các cạnh phía trước này để móc, để may vào phần cổ nha. Mình sẽ sử dụng các cạnh này nha. Mình để cái mặt này nè ở phía trong nha, phía dưới nha. Mình sẽ may tới đây rồi mình dừng lại nha. Mình may từ đây tới đây. Tới đây mình sẽ dừng lại nha, để mình gắn cái đầu vào.
này, mình may một nửa đây là mình dừng lại và mình sẽ gắn cái đầu vào. Mình siết thật chặt cái hạt nút với cái đầu này, siết thật chặt lại với nhau nha, siết chặt thì chặt lại với nhau nha. Và tiếp tục mình sẽ may hết cái phần cổ này lại nha. Giữa hàng 9 và hàng 10 nha, cái đuôi mình sẽ gắn ở giữa hàng 9 và hàng 10 nha. Cái dây kẽm này mình gấp đôi lại nha, xong rồi cái chiều dài mà khi đã gấp đôi rồi á thì dài hơn cái đuôi một đoạn này, để cái đoạn dư này nè, mình sẽ dùng cái đoạn dư này để mình đoạn dư này nè, mình sẽ dùng cái đoạn dư này mình cột nó vào đây nha. Mình sẽ cột cái dây kẽm này ở giữa hàng 9 và hàng 10 nha. Mình xoắn cái đoạn này cho nó chắc để không bị bung ra nha.
sẽ móc 4 hàng lông ở phía trước ngực nha. Cái này là Ni làm để cho các bạn dễ hiểu nha, dễ hình dung nha. Cái này là hàng cổ này, hàng số 3 của cổ này. Mình sẽ móc một đường lông ở đây nha. Cái này Ni làm cho bạn dễ hình dung thôi. Một đường lông ở đây, mình móc ngay chỗ cái chỗ này nha, cái chỗ giáp giữa hai đường này. Mình bỏ một đường này, mình móc một đường này. Mình sẽ móc một đường thứ ba ở đây nha, bỏ một đường này nha, móc một đường. Mình sẽ móc 3 đường đây nha. Một đường này, bỏ một đường này. Đường thứ hai này, bỏ một đường này, đường thứ ba này. Mình sử dụng len màu trắng nha. - 3,2 cm. Còn nếu mà bạn làm sợi len bự hơn thì bạn có thể cắt dài hơn nha. Ba cái đường chỉ này thì Ni đánh dấu để cho các bạn dễ hình dung nha. Nhưng mà khi mà mình thêm len á thì mình thêm hết cái phần màu trắng này luôn nha. Mình làm hết cái phần len màu trắng này luôn nè. Sợi len thứ nhất đây nha, mình để đây nha. Đâm kim vào cái vòng tròn này nè, đâm kim vào cái vòng tròn này nè. Đâm kim vào cái vòng tròn nha. Mình sẽ kéo sợi len thứ hai. Sợi len thứ hai đây. Mình kéo sợi len thứ nhất. Kéo chặt sợi len thứ nhất nè. Rồi sợi len thứ hai mình cũng để đây nha, để đây nha. Mình móc qua sợi len thứ ba. Sợi thứ ba mình cũng đâm kim vào cái vòng tròn chờ của sợi thứ hai này. Sợi thứ ba đây. Mình kéo hết sợi thứ hai. Mình kéo chặt sợi thứ hai. Mình để lại cái vòng tròn chờ nha. Sợi thứ tư nè. Đâm kim vào cái vòng tròn. Sợi thứ tư đây. Kéo hết sợi thứ ba. Mình cứ làm như vậy cho đến hết hàng nha. Mình cứ làm như vậy cho tới đây nha. Tới hết hàng nè, tới đây nè. Mũi cuối cùng của cái hàng thứ nhất nè, mũi cuối cùng của hàng thứ nhất nha. Mũi cuối cùng của hàng thứ nhất nè. Kéo sợi dây phía trước. Và mũi cuối cùng này mình rút nó luôn nha. Mình rút cái mũi cuối cùng này nha. Cái mũi này mình mà không rút là nó sẽ tuột hết cái hàng này luôn nè. Nó sẽ tuột ra hết. Hàng thứ nhất rồi nè. Bây giờ mình tiếp tục mình móc hàng thứ hai. Mình cũng móc từ đây nha. Từ đây. Thẳng hàng đây nè, từ đây nha. Từ đây vòng ra tới đây bằng với lại cái hàng thứ nhất nha. Hàng thứ hai cũng bằng với hàng thứ nhất nha.
xong hàng số 2 này. Bây giờ là hàng số 3. Hàng số 3 á, mình móc lông hết cái cổ luôn nha. Mình móc lông hết vòng cổ luôn nè. Hàng số 3 nha. Bây giờ mình móc hàng số 4 là mình móc cái hàng trên này cùng này nè. Mình sẽ móc hàng số 4 ở đây nha. Và mình cũng móc hết cái cổ này luôn nha. Cái này mình tỉa cho nó có lớp ngắn lớp dài á. Mình tỉa cho nó có lớp ngắn lớp dài, giống như nó có từng tầng một á. Mình tỉa cho nó có lớp ngắn sợi ngắn sợi dài á. Bấm nhẹ nhẹ nha. Cái phần lông ở đây nè, cái phần lông ở chỗ này nè, mình sẽ móc lông từ cái tai này nha, từ đây nè xuống tới đây nha. Mình móc cái hình tam giác vậy. Đi khâu cái đường chỉ này để bạn dễ hình dung nha. Cái này đi làm để bạn dễ hình dung thôi. Mình sẽ móc cái chỗ lông ngay chỗ cái đầu này, mình sẽ móc lông ở cái khu vực này, ở đây, từ đây tới đây nha. Mình đặt móc hết chỗ này màu đen.
Mình cũng bấm tỉa cho nó có từng lớp một này, lớp thấp lớp cao á. Cái này mình bấm từ từ đi nha. Mình bấm từ từ là có sai mình còn sửa được. Chứ mình bấm nhanh quá là mình bấm sai mình không sửa được đâu. Bên này cũng vậy nha. Đi đánh dấu cái sợi len này để các bạn nhìn, các bạn dễ hình dung thôi nha. Mình cũng móc hình tam giác từ tai xuống đây qua đây. Mình cũng móc ngay đây hình tam giác này nè, cái ở trong đây. Ni móc thêm 3 sợi len ở ngay cái tai này, ngay đây nha. Ni móc thêm 3 sợi. Mình tỉa tỉa cho nó có lớp lớp á, nhìn cho nó tự nhiên. Mình sẽ móc thêm 2 đường màu trắng ở đây nha. Mình sẽ móc một đường ở đây nha, và một đường ở đây. Và Ni sẽ móc thêm một đường nữa. Mình bỏ một đường này nha, mình móc đường này. Mình tỉa cho nó có từng lớp một, cho nó nhìn tự nhiên nha.